Xin chào các em. Lần trước chị đã hướng dẫn chúng mình vẽ các con vật từ chiếc kéo đấy. Và hôm nay chị sẽ lại hướng dẫn chúng mình vẽ các loại quả từ hình tròn. Chúng ta cùng bắt đầu nha. Các em thấy không? Từ hình tròn, chị đã vẽ được rất nhiều các loại quả có hình dạng hình tròn đấy. Các em nhớ nhấn like, đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào các em!